Thưa quý vị, cụm cảng Cái Mép Thị Vải được quy hoạch là khu cảng cửa ngõ, đảm nhận chức năng trung chuyển quốc tế, là một trong hai khu bến cảng loại đặc biệt của Việt Nam được chính phủ đặc biệt quan tâm. Tuy nhiên, nhiều năm qua, hoạt động cụm cảng Cái Mép Thị Vải luôn gặp nhiều khó khăn và nguyên nhân chính là thiếu khu vực logistics sau cảng và hệ sinh thái dịch vụ hỗ trợ. Điều này đã gây cản trở lớn trong việc Cái Mép Thị Vải trở thành trung tâm hàng hải với cảng cửa ngõ trung chuyển quốc tế. Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế, dự án trung tâm logistics Cái Mép Hạ khi hoàn thành sẽ giúp Cái Mép Thị Vải thực hiện mục tiêu này. Theo Sở Giao thông Vận tải, thời gian qua, cụm cảng Cái Mép Thị Vải thiếu khu vực logistics sau cảng và hệ sinh thái dịch vụ hỗ trợ. Do đó, phần lớn lượng hàng hóa xuất khẩu vẫn được thực hiện các công đoạn khai thác như đóng container, kiểm định, khai quang tại các ICD ở các tỉnh khác, sau đó vận chuyển bằng xà lan để đưa lên tàu mẹ tại khu vực Cái Mép Thị Vải. Hiện nay, tuyến luồng Cái Mép Thị Vải có thể tiếp nhận thành công cỡ tàu trọng tải tới 214.000 deadweight vào bốc xếp làm hàng, mở ra một triển vọng to lớn trong hoạt động khai thác cảng biển khu vực, phục vụ nhu cầu xuất nhập khẩu và trung chuyển hàng hóa quốc tế của Việt Nam. Tuy nhiên, đa số các bến cảng container tại cụm cảng Cái Mép Thị Vải đang có chiều dài phổ biến chỉ 600 m mỗi cảng. Điều này đang làm giảm hiệu suất hoạt động khi có nhiều tàu mẹ cần vào khai thác đồng thời. Thêm vào đó, xu thế đội tàu container quốc tế hiện nay là gia tăng kích thước với các lớp tàu mới từ 15.000 đến 18.000 tiêu và tiếp tục lớn hơn. Do đó, cụm cảng Cái Mép Thị Vải cần các bến dài hơn và trung tâm logistics sau bến lớn hơn để có khả năng khai thác đồng thời nhiều tàu mẹ. Dự án trung tâm logistics Cái Mép Hạ là một dự án vô cùng quan trọng trong việc thúc đẩy và phát huy tiềm năng thế mạnh của cảng biển Bà Rịa Vũng Tàu nói chung, Cái Mép Thị Vải nói riêng. Đối với quy hoạch khu vực logistics của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là một cái chủ trương rất là lớn và cũng đòi hỏi một cái nguồn vốn rất là nhiều. Cho nên là tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng như là Trung ương cũng đã xúc tiến để đầu tư. Nhưng tuy nhiên thì với cái mong muốn của chúng tôi cũng mong là cái việc này cũng triển khai sớm hơn, nhanh hơn để mà tháo gỡ được những cái nút thắt, nhất là những cái liên quan đến cái kết nối giữa hàng hóa quốc tế, hàng hóa trong nước, và hiện nay chúng ta đang có cái mục tiêu là làm hàng trung chuyển, cho nên là cái trung tâm logistics là hết sức cần thiết. Kế hoạch thì như vậy, nhưng mà cũng mong các cơ cấp chính quyền triển khai đầu tư và kêu gọi đầu tư nhanh hơn để mà hoàn thiện cái trung tâm logistics này, cũng là góp phần cho cái khu vực cảng Cái Mép Thị Vải này nó sẽ nhộn nhịp hơn và thúc đẩy cái hoạt động giao thương để cho các cảng biển nó sẽ nhộn nhịp hơn. Sau chuyến làm việc tại Bà Rịa Vũng Tàu hồi tháng 2 năm 2022, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang đã thông báo thống nhất phương án điều chỉnh quy hoạch khu bến Cái Mép Hạ, Hạ Lưu gắn với trung tâm logistics Cái Mép Hạ theo hướng kéo dài tối đa cầu bến Cái Mép Hạ, Hạ Lưu ra phía luồng. Trên cơ sở đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thực hiện lập điều chỉnh cục bộ quy hoạch khu bến Cái Mép Hạ và lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi trung tâm logistics Cái Mép Hạ để trình cơ quan nhà nước có thẩm quyền xem xét chấp thuận chủ trương đầu tư trung tâm logistics Cái Mép Hạ. Thưa quý vị, trung tâm logistics Cái Mép Hạ là dự án quan trọng quốc gia có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong phát triển cảng biển Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng, khu vực miền Nam nói chung. Tuy nhiên, để dự án có thể khởi động, việc lựa chọn phương án đầu tư là yếu tố đầu tiên được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đưa ra. Và hội thảo góp ý phương án đầu tư dự án trung tâm logistics Cái Mép Hạ đã được diễn ra ngày 1 tháng 10 dưới sự chủ trì của ông Nguyễn Công Vinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh. Báo cáo tại hội thảo, ông Phạm Anh Tuấn, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Thiết kế Cảng và Kỹ thuật Biển Postquast, đơn vị tư vấn của dự án cho biết, trung tâm này khi được hoàn thiện sẽ giúp giải quyết bài toán tối ưu hóa chi phí vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu từ tất cả các đầu mối giao thông, từ đường bộ, cảng biển, đường sắt cho đến hàng không, giữ vai trò như một trung tâm trung chuyển hàng hóa tầm cỡ khu vực và thế giới. Theo đó, diện tích dự án là 1.686,73 ha, trong đó diện tích trung tâm logistics 891,17 ha, diện tích bến cảng Cái Mép Hạ, Hạ Lưu 594,33 ha, diện tích mặt nước, khu nước trước bến 201,23 ha.
về quy mô bến cảng, quy hoạch 12,01 km bến cảng biển và khoảng 2,5 km bến cho xà lan. Trong đó bố trí khoảng 10 bến tiếp nhận tàu trọng tải 200.000 đến 250.000 deadweight ở phía ngoài. Dự án được đầu tư theo 2 phương án đấu giá, chọn một nhà đầu tư duy nhất hoặc nhiều nhà đầu tư, phân kỳ đầu tư cảng. Port Coast đề xuất trong giai đoạn 1 từ nay đến năm 2025, đầu tư xây dựng trung tâm logistics Cái Mép Hạ với diện tích 891,17 ha. Giai đoạn 2 từ sau năm 2025, đầu tư xây dựng bến cảng Cái Mép Hạ Hạ Lưu với diện tích 594,33 ha. Tổng mức đầu tư dự án là 154.391 tỷ đồng. Tại cuộc họp, các đại biểu đã đóng góp ý kiến về phương án kỹ thuật xây dựng cảng, thách thức khó khăn khi triển khai dự án, các phương thức kết nối cũng như băn khoăn về hiệu quả, khả năng khai thác, quy mô của dự án. Chúng ta đi vào cái phương hướng là đấu giá để chọn một cái nhà đầu tư duy nhất để triển khai thực hiện một dự án lớn này. Rồi cái nhà đầu tư đó có thẩm quyền để mà chọn cái nhà đầu tư thứ cấp để mà thực hiện rất nhiều dự án thành phần trong dự án này. Thì kết nối giao thông hiện nay chúng ta cũng chưa nói rõ hết những cái vấn đề hay là cái triển vọng khả năng mà triển khai cái nối giao thông về sau này để phục vụ cho cái trung tâm này chúng ta chưa hình dung hết. Thế thì sau năm 30 đến năm 50 thì cái phương hướng mà cái chủ trương của địa phương hay trung ương để mà xử lý tiếp cái nhu cầu phát triển ở đây như thế nào? Bởi vì trung tâm logistics nó gắn liền với lại cái cảng. Hiện nay có rất nhiều bến cảng khác nhau trong bãi riêng gì Bà Rịa Vũng Tàu. Thế thì chúng ta có hệ thống những trung tâm logistics như thế nào và phân phối hàng hóa thế nào để mà giảm thiểu cái khâu mà vận chuyển trên đường, tập trung phục vụ cho cảng. Ví dụ thế, chưa kể sân bay. Thì những vấn đề này kết nối như thế có rất nhiều thử thách mà chúng ta cần xử lý. Quan điểm của Hiệp hội Logistics ấy, thì cái trung tâm logistics này thì chúng ta phải xác định được là cái tỷ trọng hoạt động xuất nhập khẩu, hoạt động nội địa và cái hoạt động đối với cả chúng tôi thì chúng tôi mong muốn rằng cái trung tâm này nó mang tính chất của một cái transshipment hub. Nó vừa là transshipment hub, nó vừa là cái processing hub và nó vừa là cái production hub của sản xuất, của gia công và của làn hàng transit. Và trong cái transshipment của hàng hóa, trong cái chuỗi dịch chuyển, cái chuỗi cung ứng toàn cầu ấy thì cũng không chỉ là các hoạt động container mà cũng còn nhiều các loại hình dịch vụ vận chuyển hàng hóa khác mà chúng ta đang thiếu. Nó có rất nhiều các loại hình hàng hóa khác rất là đặc thù, ví dụ như là hàng LNG, ví dụ như hàng ô tô hoặc là một số cái hàng đặc thù khác. Là chúng ta mong muốn trung tâm logistics Cái Mép Hạ nó mang tầm cỡ khu vực và quốc tế thì tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng phải kiến nghị lên trung ương phải có những chính sách đặc thù nó tương xứng với cả các cái trung tâm của khu vực và quốc tế. Các nhà đầu tư thì nên thế nào, nên như thế nào thì tham gia. Thứ nhất đấy là phải có tiềm lực. Tiềm lực ở đây là tiềm lực về tài chính, tiềm lực về công nghệ, tiềm lực về nhân sự. Các nhà đầu tư phải có một cái cam kết lâu dài. Phải có cam kết lâu dài về việc triển khai, về việc vận hành, về việc gọi là cái trách nhiệm của nhà đầu tư trong một giai đoạn dài. Đây là một dự án lớn và cũng mong muốn rằng ví dụ như có thể là một số các cái nhà đầu tư lớn của Việt Nam chúng ta có thể nghiên cứu và có thể chúng ta cùng hợp tác với nhau để làm sao đấy là phát triển đất nước rồi xây dựng cái dự án này thành dự án tốt hơn. Thưa ủy quyền của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, kết luận tại hội thảo, ông Trần Thượng Chí, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải khẳng định, quan điểm của tỉnh là lựa chọn nhà đầu tư có năng lực, có thể là lựa chọn nhà đầu tư đa dạng, chứ không chỉ trong một lĩnh vực, có thể liên danh, tổ hợp các nhà đầu tư theo đúng quy định của pháp luật. Thay mặt cho Ủy ban tỉnh thì tôi cũng xin tiếp thu tất cả những cái ý kiến góp ý. Chúng tôi sẽ giao cho đơn vị tư vấn cùng với lại sở, chúng tôi sẽ có những cái tiếp thu giải trình và chúng tôi sẽ phản hồi để mục tiêu là chúng ta làm sao đạt như cái mong muốn của các anh chị, đó là sớm có cái dự án này đi vào hoạt động. Cái phương thức lựa chọn nhà đầu tư chúng tôi cũng thấy là tập trung, đó là chúng ta làm theo cái phương thức nào đó thì chúng ta phải, đầu tiên là chúng ta phải tuân thủ những cái quy định của pháp luật. Cái thứ hai nữa là chúng ta phải làm sao để lựa chọn được cái nhà đầu tư
có tầm vóc, có cái năng lực, kinh nghiệm và có cái sự quyết tâm, những cái nhà đầu tư thực sự là quan tâm và có khả thi để triển khai. Sau buổi hội thảo, Sở Giao thông Vận tải sẽ báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh, tỉnh ủy để sớm thống nhất hoàn thiện hồ sơ báo cáo nghiên cứu tiền khả thi để nhanh chóng phê duyệt được chủ trương đầu tư, sớm lựa chọn nhà đầu tư để triển khai dự án. Chương trình Cảng biển Bà Rịa Vũng Tàu của Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.